Đây là tầng thác thứ 4. Hồ nước rất là trong xanh, sạch lắm. Nước sạch kinh khủng luôn. Chị ơi, cho em xem cái liềm của chị nào. Khều lên này. Đúng rồi đấy, đúng rồi đấy. Xong rồi để này cắt luôn. Cắt. Đấy. Và bây giờ chúng tôi bắt đầu bẻ mận nhá. Mặc dù mùa này là gần hết rồi nhưng mà mận này này rụng đầy dưới chân đây này. Hái nhẹ nhàng tay thôi thì nó đỡ bị rụng. Chín quá rồi. Ui, cứ sờ vào nó lại rụng ấy. Morning mọi người. Sáng hôm nay tôi thức dậy ở thác Trường Khoa vào lúc 5 giờ 25 phút đúng. Và sau 5 giờ 25 phút làm vệ sinh xong thì cái công việc mà đi để ý lại toàn bộ các cái rác ở quanh khu vực này thì tôi và anh Cái xuống tầng thác thứ 3 nhỉ. Anh Cái cũng đang vác hết cái chỗ rác này lên. Thế và ở dưới thác nước kìa cũng còn có một số cái chai nước uống nữa. Thế thì anh em chúng tôi sẽ thu dọn hết rác. Sau đó chúng tôi sẽ vào bản. Nhưng mà mọi người ạ, đây cả cái nơi du lịch này, cái môi trường nó còn thiên nhiên lắm. Nó còn đang rất là hoang sơ. Thì rất là mong mọi người khi đến các điểm du lịch thuộc Mộc Châu nói chung và đến những thác nước, đặc biệt là những thác nước nó chảy xuôi xuống dưới thế này, thì chúng ta không vứt chai lọ, vứt rác bừa bãi, mà chúng ta cùng nhau ý thức để giữ gìn, bảo vệ môi trường để phát triển một cách bền vững, đặc biệt là các cái môi trường du lịch của địa phương. Thế mà hôm nay thì xin tặng anh cái bảng này để đây để cho cả người nước ngoài và người Việt Nam đã đọc đều biết nhé. Mọi người ơi, chúng ta sẽ cùng khám phá thác Trường Khoa nhé. Đây là tầng thác thứ 4. Tôi đã hỏi lại rất kỹ rồi. Thác này tạo thành một cái hồ nước rất là trong xanh để cho chúng ta bơi. Chúng ta có thể bơi ở dưới này. Nhưng mà lưu ý tất cả các bạn là hồ nước sâu lắm luôn. Tôi đang đứng đây là đúng trung tâm rồi. Lội nước tí nhá, cho nó đúng chất nhá. Hôm qua bơi rồi, bơi buổi đêm luôn. Đây, hồ nước rất là trong xanh, sạch lắm. Nước sạch kinh khủng luôn. Các bạn nào mà thích sống ảo ấy, cầm ô cầm dù hay là cầm cô gái đồ long kiếm, thì các bạn lên cái bè này, thả vào trong kia luôn. Nó thành đồ long luyện công phu ở đây. Cũng giới thiệu chi tiết cho các bạn như này. Đây là mùa nước thấp. Còn mùa nước cao ấy, dòng nước nó bắn trào qua đây, đưa xuống khu vực này. Và nước nó sẽ phủ toàn bộ mặt này. Nó nhâng lên hai bên bờ rất là cao, bằng cái mạch nước kia. Mùa nước lớn ấy. Thế và khi mùa nước lớn ấy, thì các bạn chỉ tắm ở phía dưới được thôi, chứ không tắm ở trên này được, bởi nước nó quá mạnh, nó không an toàn. Và tại chỗ này ấy, khi các bạn bơi, các bạn phải dùng phao nhé. Các bạn phải dùng phao để bơi, chú ý. Nó không, nó trông nó thế thôi nhưng nó có nguy hiểm đấy. Đây, lại một cái chai nước đây này. Đấy, ông nào uống xong đây. Hai bên thì quang cảnh của hai bên nó còn hoang sơ như thế kia cơ mà. Các cái lán trại này là để cho khách có thể lưu trú đấy, nhưng mà phía bên đó là không khai thác được rồi. Phía bên này tôi đi ngược lên nhá. Tôi đi ngược lên để mọi người sẽ thấy đâu. Đây là một chỗ để mọi người có thể ngủ qua đêm và cắm lều trại này. Cũng đã từng có người khách rồi. Các cái mạch nước nhỏ nhỏ như thế kia rất là nhiều. Đây là mạch nước nhỏ nhỏ này. Đây là cái chai nước tôi nhặt được nhá. Nhặt lên để vứt rác đi đấy. Vô duyên quá. Ngược lên trên khu đất nhá, để mọi người cùng nhìn nhá. Rồi chúng ta sẽ xuống tầng thác nữa để chúng ta quay. Có một cái xích đu. Để tôi để tạm cái chai nước ở đây đã, chai rác ở đây đã. Có một cái xích đu. Trông lãng mạn lắm, vui phết. Khi lên Mộc Châu ấy, ai cũng bảo là cắm trại ở trong rừng mận. Tí nữa hôm nay chúng tôi sẽ quay về cái rừng mận Là Ca cho các bạn cùng biết. Nhưng mà cá nhân tôi đã quyết định thay đổi cái lịch trình là vào trong thác này tắm để tắm rửa thoải mái, rồi vui chơi, đốt lửa,
thoải mái. Cái này cũng thông tin mới thôi. Các kênh thì chưa update, tại vì cái này mới đưa vào khai thác kiểu nghiệp dư, khai thác rất là kiểu ơi. Rồi chúng ta đi sang một số dãy lều đây, một số dãy lều đây. Em ơi bỏ rác đi em ơi, bỏ rác vào cái chỗ rác lúc nãy đi này. Đây cái này bỏ anh cái để anh quay nốt. Đây là hai cái lán nhá, cái lán nó còn thô sơ lắm. Bây giờ chúng ta xuống thác dưới này, có biển này. Chúng ta xuống thác phía dưới nhá. Mọi người ơi, đây là tầng thác thứ 3 này. Chúng ta leo từ tầng thác 4 xuống tầng thác 3, cách nhau khoảng chiều cao chênh độ nhau khoảng 10 mét chiều cao. Đi thoai thoải xuống khoảng 100 mét, hơn 100 mét chút thôi. Hai bên là ruộng nương người ta của các anh cấy đây, anh trồng. Đây. Hôm qua thì có 2 team. Một team thì đốt lửa ở trên kia, một team thì lửa chạy ở đây. Rất là lãng mạn nhá. Cái chỗ này hôm qua anh em ngồi chơi này. 2 team chia 2 nơi. Cái thác này á, tầng thác thứ 3 này nó cũng rất là sâu. Nó tạo một cái hồ để bơi. Và các cái dòng nước mọi người thấy không, nó chảy trong cái mạch đá ra kìa, chảy trong mạch đá ra kìa, trong khe ấy. Tại tầng nước này thì nó nông hơn ở trên kia một chút, nó rơi vào độ sâu nhất khoảng 3 mét thôi. Và mùa hè cũng giữ được lượng nước như thế này. Cơ bản mà nói rằng là tại tại thác Chiềng Khoa 7 tầng ấy, thì mùa nào cũng có nước, mùa thấp điểm nó cũng được như thế này. Cho nên mọi người cứ yên tâm là đưa gia đình và các bạn lên đây chơi và không bao giờ phải lo là nó hết nước cả. Thác không bao giờ hết nước, bởi vì nước của nó từ trong mạch rừng chảy ra, rất là xanh và trong. Nhưng mà nếu mà mùa lũ ấy, thì nước từ trên rừng ấy, mưa rừng đổ xuống thì thác sẽ có một cái chút màu nâu, nhưng mà bản chất nó vẫn là sạch. Đây mọi người hình dung rồi nhá. Rồi chúng tôi đi ra góc này, tôi hướng dẫn cho các bạn thêm để chúng tôi còn vào bản. Đây, chúng ta đi ra đây. Phong cảnh nó còn tự nhiên lắm. Đây, chúng ta đứng ở đây chúng ta thấy tầng thác thứ 2 luôn này, 2, 3, 4 này. Tầng thác 1 ở dưới kia thì không có hồ tắm, thấp lắm. Đây các mọi người cùng thấy. Theo hướng tay tôi phi này. Đó, một cái hồ nước nữa được tạo bởi thác, rất là trong xanh. Cho nên là ai thích bơi ở tầng thác nào thì bơi. Lưu ý là khi mà nước dâng cao, tất cả khối đá dưới mặt hồ này là chìm hết. Chúng ta bắt đầu đi vào thăm nhà anh Dĩnh nhé. Nhà anh là em ruột của cái anh Cáy này. Và anh cũng bắt đầu tập tành làm du lịch rồi. Anh ấy làm theo kiểu homestay. Nghe là bản Chiềng Lé này, nghe chữ bản là nghe to lắm. Nhưng mà cả bản thì chỉ có 75 hộ dân thôi. Anh Cáy ơi, đây ban thờ gì đấy? Này là thờ chủ đất.
ban thờ chủ đất đây này. Chủ đất đi. Đây gọi là ban thờ chủ đất của người Thái, nhà nào cũng thờ thế này à? Người Thái nhà nào cũng thờ cái này. Ok, mình đi lên nhà anh Dĩnh thăm. Sau đó rồi hôm nay á, anh ấy đi phải làm cơm cho mọi người về giúp nhà anh ấy thu lúa. Tôi vừa nghe như vậy. Đây. Lên tầng 2 luôn. Anh Dĩnh lên đây anh Dĩnh ơi. Đây. Mời mọi người vào cùng tham quan nhá. Để thế bật thử cái điện lên xem nào. Có điện không? Có. Sao điện một bóng bé tí này thôi hả? Cũng giống như nhà anh Cái thôi, cả một cái tầng trên như này. Nhưng mà chỗ ngủ là đây à? Chỗ ngủ là ở tầng dưới. Đây anh đứng lùi về đây cơ. Thế trên này để làm gì? Trên này thì chỉ trước mắt là nó khách chưa về đấy. Hướng của nhà là chỗ này là để làm homestay. Đấy chỗ này là mỗi ông ngủ thôi. Còn để thóc để thiếc là để dụng cụ gia đình cái là để trên này. Còn gia đình thì ngủ tầng 1. Tức là sau này có làm homestay cho khách ở trên này. Vâng, sau này có khách nhiều về đấy, về chơi thác ấy. Chơi thác ấy đúng không? Vâng. Thế nhưng mà phải làm chăn chiếu sạch sẽ nhá. Thật sạch vào. vào. Làm phiếc đi vòng hoàng ấy. Thiết kế đúng không? Vâng. Ok, thế mình đi đường này xuống tầng 1 được đúng không anh? Đi được vào. Đấy, cái nhà sàn của người Thái thì cũng rất là rộng. Nhưng mà mọi người cũng đang phải học hỏi lại cách trình bày cho nó đẹp. Đấy. Cũng là cái bếp đây rồi. Bếp đây. Anh ơi, thế cho em hỏi một chút là anh đang phải đi làm cơm ấy thì là thế nào nhỉ? Anh nói cho mình. Anh hôm nay là nhà là thuê, tức là bà con đi giúp. Bà con đi giúp là cũng hơn 20 người đấy. Đi giúp làm gì đấy? Đi giúp gặt lúa. Ở đây cứ cái phong tục là cứ nhà nào mà gặt thì đến nhà kia đến giúp à? Vâng ạ. Thế xong rồi giúp cái công đấy, không lấy tiền. Không phải lấy tay nhau chứ. Hôm nay bà con là anh em đi giúp. Mình thì ngày mai mình lại đi giúp bà con. Anh em. Thế xong rồi mình nấu một bữa cơm mời đây, chúng ta cùng ra ngoài. Thế là mình nấu một bữa cơm mời họ à? Vâng, nấu bữa cơm mời họ. Thế nhưng mà có những người ta bận không đến giúp được thì phải chấp nhận đúng không? Vâng. Thế nhưng mà là cơ bản là sẽ giúp nhau. Giúp nhau, chủ yếu là đoàn kết giúp nhau. Vâng. Ở bản Trèng Lé thì cũng đang phấn đấu là một cái bản văn hóa làm du lịch đấy, cho nên là chúng ta sẽ cùng chung sức nhé. Với cả anh. Thế bây giờ một lát đi anh dẫn ra ruộng lúa nhé. Vâng ạ. Để xem thu lúa nhé. Vâng. Bọn em cũng chưa biết thu lúa của người Thái ở tại các cái nương như thế nào. Vâng. Chắc bằng thủ công đúng không? Cũng bằng máy móc ạ. Máy chỉ nhỏ chứ làm sao mà máy to được đâu. Đúng rồi. Cái máy sát này thôi chứ. Máy tuốt thì còn người thì làm bằng thủ công. Đó, làm bằng thủ công. Bằng liềm. Liềm, cắt cổ đúng không? Thôi chúng ta cùng đi ra đây xem đi. Đây là lán của anh này. Vâng. Mọi người ơi, đây là cái khu vực lán để mà trồng lúa đúng không? Trồng lúa và nuôi gà. Trồng lúa, nuôi gà, nuôi vịt, nuôi con gì nữa? Nuôi con cá. Nuôi chó nữa luôn. Nào chúng ta đi vào đây xem cái gọi là cái lán để nuôi. Đây cũng có thờ ông chủ đất kìa. Nào anh đi dẫn em vào đây đi. Wow, trông cũng đẹp đẽ đấy chứ nhờ. Cái ao này nuôi cá à? Nuôi cá anh ạ. Nuôi cá gì anh? Cá chấm cỏ, cá rô phi, cá lai. Này sao để cho ngan nó lên nó ăn thóc à? Lên đấy. Ngan chui vào đây à? Thế bây giờ đi ra đằng sau, đi đằng đường nào? Đi đường này. Đi đường này, anh đi trước đi. Đấy, đây là cái lán của em đấy. Lán để anh ấy nuôi đấy, anh Dịnh nuôi đấy. Dịnh nuôi đấy. Đây, chúng ta đi vào đây, đây gà đây này. Gà chạy đôi đấy. Gà chạy đồi đấy, thế này mà thả nó chạy mất hết à? Rồi anh ấy gọi cúc cúc này, gà về nhiều lắm mọi người ơi. Để em gọi thử thế nào, Cúc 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 cúc. Ồ, nó bù về hết này, thế cho nó ăn đi. Cúc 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 cúc. Đâu, không cho nó ăn à? Ăn no. Cúc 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 cúc. Ôi gà ngon quá. Trong kia là nuôi gì? Nuôi lợn. Nuôi lợn à? Vâng, lợn. Bây giờ đi xem bà con cắt thì đi bên này. Đi xem bà con cắt thì phải đi bằng gì? Đi bộ thôi. Nào. Wow. Chào các chị nhá. Quay phim. Chị ơi, cho em xem cái liềm của chị nào. Ôi cái liềm này là từ
Lâu lắm rồi. Ngày xưa đấy. Ngày xưa đúng không chị? Bây giờ em sẽ bỏ máy đây để em xuống em cắt thử cái nhá. Em chưa bao giờ được cắt lúa đâu. Nào, chị để em thử cái nào. Lúa này là lúa nương hả chị ơi? Bây giờ cắt như nào? Cứ như này à? Khều lên này xong cắt à? Khều lên này. Xong cắt này à? Được cái này. Rất ít này thôi à? Để vào đây đúng không? Vâng, đấy. Rồi, cắt đây nhá. Khều lên này đúng không? Giỏi không? Cắt rồi. Thế này một ngày à, cẩn thận là nó vào người hả chị? Cái này à, cái này nó cắt vào thịt à? À, nó cắt vào chân mất đúng không? Đây, khều lên này, làm lại lần cuối này. Khều lên này. Xong rồi để này cắt luôn. Cắt. Wow, thôi làm một lần nữa đi. Đang thích. Đấy. Thế một ngày chị ơi, một ngày chị cắt được bao nhiêu? Ôi, chưa biết được cả đà này là cắt sau này đấy. À, hết cả chỗ này á? Thế thì phải mất 2 ngày à? Không, một ngày thôi. Một ngày thôi đúng không? Bây giờ là xuống công đoạn lại thủ công nữa này. Anh xem nào. Cái này là để sàng à? Lúa trong này à? Cứ sàng này á? Ôi ôi, toàn làm thủ công thôi. Làm này đến bao giờ mới xong nhỉ? Được chưa? Chưa được à? Thế làm sao mới hết nhỉ? Sao mình không làm này cũng được không? Không được à? Phải không được này à? Này. Được không? Được không? Giỏi phết. Hết chưa em ơi? Hết rồi này. Hết chưa? Rồi. Như đây. Cái sao làm này hay này. Thấy không? Hứng luôn. Phát minh luôn. Đấy. Không được à? Không đẩy lên à? Hay quá. Tôi chơi kiểu này có được không? Có vẻ không được đúng không? Phải như này mới được. Ở nhà ông này rất là nhiều ruộng đây này. Quay một tí thử. Đấy, ít thôi. Ít thôi. Quan trọng là mày. Cho vào máy thử nhá. Ít thôi. À, cho vào hết đi à? Ui. Ui. Ui rồi, hay quá. Ui rồi. Nguy hiểm đấy. Một tay thôi này, bỏ một tay thôi này đúng không? Rồi. Rồi. Ôi dồi ôi, bà con ơi, hay quá. Quá hay luôn. Được. Yeah. Wow. Wow. Máy cuốc lúa nhá. Hay quá. Ui giời, lại ngã. Nơi tôi ngã suốt thôi. Lại ngã. Sao ngã suốt? Hóa ra ở đây là bước phát là ngã. Mọi người đi xuống xem bà con nông dân thu hoạch. Một cái cảm xúc vô cùng sung sướng. Chưa bao giờ được làm việc như này.
Mặc dù ngã 4 phát rồi. Cái này hôm nay có thu luôn không? Tốt quá, vui quá. Thôi, chúng ta còn đi vào thăm nốt thôi. Chúng ta vào tham quan cái chuồng đi. Cái chuồng này là chuồng nuôi gà. Úi dồi. Lợn bản đấy à? Úi dồi ôi, con lợn này nó trông nó đen xì này. Lợn đực đấy. Em ơi, lợn bản có lông nó hay không? Cái lông của nó dày mà nó khác, giống lợn rừng ghê ấy nhở? Giống lợn rừng thế. Wow, giống lợn rừng lắm luôn đấy. Em ơi, con này rất giống lợn rừng này. Lợn rừng mà, lai lợn rừng thôi. Đấy, con này nó lai ra đây này. Đây là thằng nào lông nó dựng như này cơ mà. Mắt nó xanh luôn đây này, thấy chưa? Vâng. Đấy, lai cho ăn ấy đâu mà, ăn lá dướng với lại cây chuối đâu mà. Không nhà không cho ăn ấy đâu, toàn rừng nó lấy về cho nó ăn thôi. Đây con lợn mẹ đúng không? Vâng. Wow. Giống lợn này là lai với lợn rừng. Lai lợn rừng. Trên này gọi là lợn gì? Cái này lợn bản thôi. Cứ gọi là lợn bản thôi đúng không? Bản. Bao nhiêu tiền một cân lợn bản? 150.000. 150.000 một cân. Nó lai dọc dưa kìa. Wow, bé bé xinh quá. Lai dọc dưa kìa. Lai dọc dưa kìa thấy không? Vâng. Sao lại sống cùng với gà nhỉ? Gà nó thích vào chơi với lợn. Gà thích vào chơi với lợn đấy. Gà lợn nó đi nó hay thân như thiết. anh em mà. Vâng, như anh em nó hay chơi với nhau. Mày đừng có cắn tao nhá. Con này có cái cắn người ấy nhỉ? Không cắn đâu anh ạ. Hay quá. Đấy, nên là Ok. thì đấy nuôi là này để cải thiện gia đình, khi khách về cần thì cho khách ăn thôi mà đấy. Nhưng nuôi rông dài thôi mà, thả vườn linh tinh thôi mà. Đúng rồi. Vâng. Hay quá. Rất hay. Mọi người nhìn thấy quang cảnh view từ xa của thác 7 tầng Triềng Khoa nhé. Hiện tại là mùa này chưa phải mùa nước to, cho nên là tất cả các cái nước mà đang chảy từ thác nhìn từ ngoài xa này tới ấy, thì đều là nước từ trong các hang đá đấy, từ các khe lạch, nước từ hệ thống nước đá trong mạch ngầm chảy ra mà tạo thành một con thác rất là đẹp. Còn nếu mà vào mùa nước lớn thì dĩ nhiên là hoành tráng rồi, đúng không anh? Vâng. Rất hoành tráng đúng không nhỉ? To lắm. To lắm đúng không? Nhìn tít từ trên phóng xuống đúng không? Vâng, vâng. Wow. Vâng. Đây là toàn cảnh thung lũng Mận Nà Ca nhé. Tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La. Toàn cảnh từ trên xuống có hàng nghìn gốc mận. Có sức thì mọi người cứ lên đây mà hái thôi. Lưu ý mùa mận chỉ kéo dài khoảng tháng rưỡi thôi. Có nghĩa là bây giờ chúng tôi là tháng 7 thì là khoảng tháng 5, tháng 6, tháng 7 tầm đấy. Tháng 6, tháng 7, 2 tháng. Tháng 7 là hết rồi. Mọi người nhìn nhá, đường đi vào nó hơi nhỏ tí, nhưng mà phải lưu ý là phải gọi nhau là có xe ra, có xe vào nhá. Chủ vườn mận ấy nó sẽ nói, phải nhờ họ thông báo là có xe ra thì ở xe ở ngoài không vào nữa. Chứ nếu không hai xe mà tránh nhau chỗ này thì toang. Còn xin báo cáo với cả cộng đồng phê phượt là bao phê luôn. Mọi người ơi, đây hành trình phượt là phê đi là mê của chúng tôi đã vào đến thung lũng Mận Nà Ca. Và bây giờ chúng tôi bắt đầu bẻ mận nhé. Mặc dù mùa này là gần hết rồi nhưng mà mận này này rụng đầy dưới chân đây này. Thoải mái luôn. Ui rồi cả cành cả cây luôn. Cứ thế này mà vặt thôi. Ui rồi. Ui giời, nó cứ rơi bùm bụp ấy. Ngon lắm. Mận còn chín luôn. Ui, cứ vặt quả lại rụng quả ấy. Nhiều lắm. Chín luôn đấy. Ôi rồi. Duy cầm anh ơi. Cả team phê phượt của anh đi hái mận. Ơi. Ôi sao nó rụng thế thì phí quá nhờ. Trèo à? Trèo nhá. Trèo nhá. Nào. Đấy rồi, túi đây rồi. Nào trả cái mũ đây, đổ đây đi ơi. Đấy. Nào anh em chia nhau ra đi, mỗi người một túi.
vặn thôi, cứ trên cây mà vặn thôi. Đấy, xếp làm quả trèo Làm quả trèo nhá. Cây này nhiều này. Nào, lên. Đấy, lên trên cao như này thì mọi người mới không vặt được ở dưới này. Cái cây này là mọi người không vặt được. Mình leo đây mình vặt. Nào Duy căng túi ra cho anh nhá. Ở đây cứ vặt xong rồi ra ngoài kia cân. Ui rồi, quả này chín quá rồi. Đấy. Wow. Ui, to lắm ấy. Này. Này. Wow, 2 quả to chưa? Đến đấy mà mọi người chơi. Nhưng mà tôi tư vấn luôn nhá, không cắm trại ở trên này được đâu nhá. Rồi bây giờ tiện cái nóc xe là chúng tôi trèo luôn lên đây tôi vặt này. Ui trời ơi, cây mận nó ngay đậu tầm này. Tuấn ơi lên đây cầm cờ phê phượt mấy đi. Bây giờ như này có phải là trời cho không? Cứ ngồi này mà vặt thôi nào đồng chí. Xe lợi hại cái đây. Đây mọi người nhìn thấy không? Lên luôn trên nóc xe, cứ thế này ngồi mà hái bận thôi. Riêng cái túi này phải để riêng, hoành tráng quá, tiện lắm. Này. Trời, riêng 2 cái cây này phải được khoảng mấy cân mận luôn đấy. Nó từ trên nóc luôn. Thích quá. Ôi đừng rơi, nhẹ nhàng. Hết sức nhẹ nhàng. Đừng rơi xuống đất. Nó chín lắm luôn rồi ấy. Wow. Đâu rồi, quả cờ phê phượt của chúng ta đâu rồi? Ôi giời, ông Duy tôi không cần phải ông đỡ đâu. Tôi đứng ở trên này tôi bỏ túi luôn rồi. Đây mọi người cùng nhìn thấy lá cờ phê phượt này. Để nguyên cho mọi người cùng nhìn tí nhá. Ở đây, đưa dưới này, đưa này, đưa anh mượn. Ui, ngồi nó gần. Đây là một kỷ niệm của phê phượt nhá. Đây, chúng tôi đã chinh phục nốt cái vườn mận này nữa rồi. Hôm qua quên mất không cắm ở thác. Nhưng hôm nay bù vào đây nhá. Nói chung là nên đến đây hái mận vui đấy, nhiều cảm xúc đấy. Ok, bây giờ tôi tiếp tục hái mận đây. Xe tiện lắm. Một cái cây mận mà mỗi một nhánh của nó đều có quả ấy. Nó sai lắm. Riêng chiếc túi này tôi sẽ cất riêng ra. Wow. Ui vẫn còn đầy rơi này. Quá nhiều luôn. Hái nhẹ nhàng tay thôi thì nó đỡ bị rụng. Chín quá rồi. Rất dễ rụng. Bẻ cái canh này nhẹ nhàng. Wow, vẫn rụng một quả. Chưa? Ui, mê quá. Wow, mê thế. Wow. Sao nó có thể sai được đến như này nhỉ? Ui, cứ sờ vào nó lại rụng ấy. Duy ơi, em ơi, đi đây chụp ảnh vẫn còn. Đâu tính tiền ở đây đúng không chị? Vâng, tính tiền đây. Mọi người ơi, chúng tôi vừa mới hái được 3 túi mận này, Duy cầm ra đây. Chú cho cháu hỏi là chú trồng vườn mận này được bao nhiêu lâu rồi ạ? Chú trồng được 28 năm rồi. Ồ, 28 năm ạ. Thế mỗi một năm mình thu hoạch được mấy vụ mận chú nhỉ? Một năm được một vụ thôi ạ. Một vụ kéo dài trong mấy tháng ạ? Được lâu là được tháng rưỡi. Lâu là 1 tháng. Còn nhanh thì là 1 tháng. Như vậy là vườn mận của nhà chú là tên là vườn mận gì? Vườn mận của ông bà Huy Tý ạ. Vườn mận ông bà Huy Tý nhá, tôi thấy là vườn mận to nhất ấy. Thế còn chú có chỗ để cho mọi người muốn ngủ đêm ở đây cắm trại thì có chỗ nào không? Ở đây ngủ đêm cắm trại thì chỉ ở trong vườn mận là thôi. Wow. Như vậy là không nên nhá. Anh em nhá, hôm qua tôi cắm trại ở thác Trường Khoa rồi. Vào đây chỉ hái mận thôi. Chú cho cháu hỏi là cái vé vào cửa vào đây tham quan thì hết bao nhiêu tiền và mua mận thì như nào nhỉ? Vào đây tham quan là mình được hái mận này. Vâng. Được ăn mận này. Vâng. Đấy, vé vào vườn là 30.000. Vâng. Đấy. Thế còn nếu mà hái nhiều mận mang về thì hái nhiều mận mang về là 25.000 một cân. 25.000 thích một cân. hái quả nào thì hái tự chọn. Vâng.
Mận này chú có dùng hóa chất để bơm không? Nói chung là không ạ. Đây là mận sạch tuyệt đối đấy ạ. Vâng. Tức là vườn mận của vợ chồng chú là 28 năm là lâu nhất ở đây chưa? Cũng là lâu nhất rồi đấy ạ. Wow. Thế còn những gia đình kia là trồng chắc chỉ được 5-10 năm thôi đúng không? Không, có vườn cũng lâu như nhà tôi, nhưng có vườn thì mận trẻ thì khoảng 10 năm rồi 5 năm. Chú ơi, cây mận trẻ với cây mận già nhá, cháu lại vừa rồi nhá. Cháu trèo được mấy cây cao cao nhá. Đấy là mận cháu thấy già đấy. Quả rất to. Đúng rồi, mận già là quả to nhưng mà nó ít quả. Quả to, ăn ngon hơn. Cháu chảy cả máu chân đây này, chú thấy không? Cả máu tay đây này. Đấy. Mận già mọi người nhá là ít quả. Ít quả, đấy, nhưng mà trái to, ăn ngọt. Ăn ngọt. Thế còn mận non thì là mấy? Mận non là 3 năm bắt đầu có quả. Còn nó khoảng 10 năm là lúc mà sung sức nhất đấy ạ, nhiều quả nhất. Tức là 10 năm là sung sức nhất đấy. Thế thì bây giờ cái vườn này chú phải nhổ cây cũ đi trồng mới lại không? Không ạ, mình để cái cây cũ mà nó già thì mình sẽ cắt đi. Cắt cành trên đi để cho phát cành non ra. Tức là thế này này. Cho trẻ hóa đấy ạ. Cắt nó đi. Thế là nó để nhánh ra đúng không? Đấy, trẻ hóa. Vâng. Thế còn vào đây 30.000 ăn thoải mái. Ăn thoải mái ạ. Còn đâu phạt bao nhiêu mang về thì tính tiền. Thì tính tiền đúng rồi. Tư vấn cho mọi người là trong này á, đường vào nó hơi khó nhưng mà yên tâm nha, vào trong này lại có chỗ quay xe. Theo cháu là chú đợt tới phải bỏ bớt mấy cây góc này cho xe to vào quay đúng rồi. cho dễ nhá. Ok, thế thì chúc cho mọi người chú chúc cho mọi người lên vườn mận Naka nhờ chú nhờ. Vào nhà chú Huy Tý ạ. Huy Tý nhá. Sẽ có một cái vườn mận 28 năm chú nhờ. Lâu đời chắc nhất đây rồi đấy. Ok, phê phượt khám phá Mộc Châu đến đủ cả vườn mận là kết thúc. Yeah!